Nhớ anh mà chẳng đi trong giấc mơ của em, vì bình yên trong anh có lẽ nó đã cũ mềm. Bởi vì thời gian ta bên nhau đang trôi đi quá vội. Nếu muốn giữ lại nụ hôn này thì em cứ tìm tới, anh không từ chối. Chỉ cần là trái đôi lại, I don't wanna only trong tranh trong thơ. Đơn giản nhận lại và đổi từ cho đi. Nhận anh khi em say đi mạnh dạn hơn thì call me. Hay là em vẫn muốn là mình chỉ hôn nhau trong mơ. Anh không thích cái cách em bảo là em đang lonely. Điều là do anh không đuổi theo, but I'm sorry I ain't chase around, I ain't chase around. Những khoảng trống trong em đang muốn được đưa nỗi nhớ của anh dồn vào.